be brought up, được nuôi dưỡng. Be brought up, the way a child be brought up has a very strong influence on his belief system as well as his outlook on the world later in life. Được nuôi dưỡng. Be brought up. Be brought up. Be brought up. Được nuôi dưỡng. The way a child is brought up has a very strong influence on his belief system as well as his look on his outlook on the world later life. Cách một đứa trẻ được nuôi dưỡng có ảnh hưởng mạnh mẽ đến đức tin cũng như thế giới quan của đứa trẻ trong cuộc sống này. Cái cách một đứa trẻ được nuôi dưỡng có ảnh hưởng mạnh mẽ đến đức tin người. The way a child is brought up has a very strong influence on his belief system as well as his outlook on the world later in life. On the world trong cuộc sống sau này. Be brought. Được rồi. Be brought. Quên rồi. Be brought out. Be brought out. Be brought up when we come across as gây ấn tượng, để lại ấn tượng, bị coi là come across as gây ấn tượng, để lại ấn tượng, come across as. In my family, I always come across as a nerd who always has my head pretty in a book. Okay, in my family, tôi luôn bị coi là một đứa mọt sách. I always come across as a nerd who always nerd, N-E-R-D, N-E-R-D, mọt sách. Who always has my head buried in a book. Lúc nào cũng phải cắm mặt vào đọc sách thôi. Come across as. Okay. Come across as. Gây ấn tượng, để ấn tượng, bị coi là. Okay, xin cảm ơn mọi người rất nhiều.